Đây, hôm nay là ngày đẹp đây. Thì cặp này em cho về Kim Bảng rồi. Lê Hồ Kim Bảng nhá. Của cơ sở nhà anh Hữu 6, chuyên ra nhôm sinh pha BMA và Việt Pháp. Đây còn máy đi phát là rộng hết đây, nhưng vẫn còn rất là nhiều. Đây nữa, đây là đang khung này. Đấy, nếu bác nào có nhu cầu thì cứ liên hệ với em nhá. Thanh Liêm Hà Nam, Liêm Sơn Thanh Liêm. Thôi chào anh em nhá.